Xin chào mọi người, mình sẽ đi tiếp phần 2 của cái bài vi chất canxi. Hôm trước chúng ta đã cùng làm rõ cái yếu tố là chúng ta có nên dựa vào kết quả xét nghiệm để mình quyết định là mình có nên dùng canxi hay không. Canxi trong máu chúng ta nó sẽ được cơ thể chúng ta giữ rất là chặt ở một cái ngưỡng nhất định, là một con số rất là đẹp, kể cả khi mà xương chúng ta đang có bị mất khoáng dần, tại vì cơ chế là nó sẽ rút cái canxi từ trong xương ra để duy trì cái nồng độ canxi máu ổn định, để duy trì cái vấn đề là sinh tồn của cơ thể. Và chúng ta cũng đã nói chuyện rất là kỹ về vấn đề là tại sao người Việt của mình ăn ngày càng đầy đủ, thậm chí ăn dư thừa calo luôn đó, ăn đủ bữa luôn, thậm chí quán xá và dinh dưỡng ngày thời hiện đại này thật ra nó không thiếu, nhưng vì sao chúng ta vẫn bị thiếu canxi? Thì chúng ta sẽ đi từ cái chất lượng của rau củ quả, ảnh hưởng bởi cái đất trồng của ngày nay, đất trồng công nghiệp ngày nay canh tác liên tục, về chuyện chúng ta sử dụng cái nguồn nước ngày xưa là nước khoáng, nước suối rất là nhiều, còn bây giờ là chủ yếu là các nước lọc RO, cho đến là một cái lối sống hiện đại ngày nay thì chúng ta ăn mặn nhiều quá, chúng ta dùng nhiều thực phẩm siêu chế biến quá, vân vân, thì canxi chúng ta sẽ bị thải ra ngoài qua nước tiểu. Và rồi chúng ta cũng đã kết luận một cái là để mở ra cái chủ đề của ngày hôm nay là làm cách nào để chúng ta có thể bổ sung canxi như thế nào để cho nó đúng cách và nó không gây hại sức khỏe. Thì trong video hôm nay thì mọi người sẽ cùng Dược Sĩ đi kỹ cái phần này hơn ha. Dược Sĩ cũng nhấn mạnh với mọi người luôn, không phải là cứ việc chúng ta mua một cái lọ canxi tốt xịn, hay là chúng ta ăn uống một chế độ ăn những cái thực phẩm nó thật là giàu canxi, thì cái lượng canxi này nó có thể đi vào xương được, bởi vì cái con đường nó đi từ miệng nè đi vào xương của chúng ta, nó sẽ qua rất là nhiều cái cửa ải, mà nếu như nó bị nghẽn ở bất kỳ một cái cửa ải nào thì cái lượng canxi chúng ta dùng nó sẽ không đến được cái nơi mà nó cần đến, tức là nó đến xương, nó đến răng để phát triển chiều cao, để ngăn ngừa loãng xương các kiểu. Thậm chí là có một số nghiên cứu gần đây nhất chị sẽ đọc được, đó là việc mà chúng ta bổ sung canxi sai cách từ chế độ ăn, đặc biệt là những cái viên uống thì nó còn đẩy cái nguy cơ bị nhồi máu cơ tim nhiều hơn. Thì Dược sẽ nói rõ hơn, nói kỹ hơn ở cái phần này ở phần sau của video nha. Mình sẽ bắt đầu từ bước đầu tiên, tức là cái cửa ải đầu tiên, đó là dạ dày. Canxi khi mà chúng ta ăn vào dù là canxi thực phẩm hay là canxi từ viên uống, ví dụ như từ tôm, từ cá, từ sữa, từ phô mai, từ những cái dạng viên uống, thì đi vào miệng xong rồi đi xuống dạ dày, thì cái cửa đầu tiên chính là dạ dày. Ở dạ dày thì nó có một cái thứ cực kỳ quan trọng mà ai cũng phải biết, đó là chính là cái axit dạ dày. Canxi trong thực phẩm hoặc là trong viên uống gì thì hầu hết, đa phần là nó đều ở cái dạng muối của các anh chị ạ. Ví dụ như là canxi carbonate, canxi citrate, vân vân, các dạng canxi hầu hết là đều ở dạng muối. Thì ở cái dạng này thì cơ thể mình nó sẽ không có hấp thu ngay được đâu, nó buộc phải xảy ra một cái phản ứng hóa học để nó cắt cái kết nối đôi này lại. Dược sĩ sẽ ví dụ một cái, ví dụ như canxi carbonate, cái này là chúng ta sẽ gặp rất là nhiều ở trong các cái dạng viên uống, và mọi người mua mọi người sẽ thấy rất là nhiều. Đây, canxi carbonate, đó là canxi CaCO3, ví dụ cái này đi, đó thì chúng ta uống vào đi vào trong thì nó sẽ gặp axit dạ dày, đúng không ạ? Axit dạ dày chính là HCl đó ạ. Đó thì khi mà nó gặp axit dạ dày HCl thì nó sẽ xảy ra một cái phản ứng hóa học. Thì mình sẽ nhắc một chút lại về cái kiến thức của hóa học năm lớp 8 lớp 9 gì đấy. Thì canxi này nè, nó sẽ bị loại bỏ cái gốc CO3 này để nó kết hợp với clo trong dạ dày này, hay này, thì nó sẽ tạo ra là canxi clorua đó, và hydro trong HCl, trong axit chúng ta nó sẽ kết hợp với cái oxy trong CO3 này để nó tạo ra nước. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ còn lại CO2 ở đây, đưa qua đây, mất hết một phân tử oxy thì sẽ còn lại là O2, O3 mất hết một cái, còn O2 thì tạo ra này CO2. Thì cái phần carbon còn lại nè sẽ kết hợp để tạo ra CO2 trong này ha. Đó, và cái CO2 là một cái khí nó có thể đẩy bay hơi ra ngoài, cho nên những trường hợp của bác uống canxi nhóm vô cơ, canxi carbonate hoàn toàn có thể gây cảm giác bị hơi, bị đầy bụng nhẹ, đó là do cái khí CO2 nó được sinh ra đấy ạ. Thì sau khi mà nó tạo được cái Cl2 canxi clorua này, thì đây bản chất cái này nó không phải là xảy ra một phản ứng gì nữa, mà là một cái chất nó rất là dễ tan ở trong cái dịch tiêu hóa của chúng ta. Thì khi mà nó tan thì nó sẽ có một cái liên kết giữa canxi và clorua. Canxi này nó sẽ mang điện tích dương, nó sẽ bị đẩy ra khỏi cái clorua này, nó tạo ra canxi 2 cộng. Canxi 2 cộng hơi mờ nhỉ, mọi người có thấy xem rõ không? Canxi 2 cộng, và chính cái canxi 2 cộng này là cái để cho ruột non của mình có thể hấp thu được. Mọi người nghe cái quá trình này thì nó xảy ra, ai mà vẫn cái kiến thức của, còn nhớ lại kiến thức của năm
cấp 2 thì mọi người sẽ hình dung cả cái chuỗi phản ứng này. Nghe thì rất là đơn giản đúng không? Nhưng mà nhiều người bị mắc cái ải đầu tiên chính là cái HCl, tức là cái axit dạ dày. Axit dạ dày của chúng ta nó kém quá, cho nên thì cái việc mà chúng ta uống cái canxi này vào nó không hấp thu được, thì nó sẽ gây nhiều cái tình trạng khác như là táo bón hoặc là sỏi vân các kiểu. Thế thì câu hỏi đặt ra đây là có cách nào để chúng ta có thể là kiểm tra được cái axit dạ dày không? Chút xíu Dược sẽ hướng dẫn cái chỗ này ha. Thế thì ai là người rất là dễ bị thiếu cái lượng axit dạ dày? Ví dụ những cô bác lớn tuổi, những người lớn tuổi, thường là cái axit dạ dày này, HCl, nó sẽ bị giảm tự nhiên theo cái tuổi tác. Đây là vấn đề về lão hóa. Những người mà có cái tiền sử bị viêm dạ dày, bị trào ngược dạ dày, chúng ta đã từng uống qua một đợt thuốc điều trị bệnh lý dạ dày thì chắc chắn là sao? Chúng ta sẽ bị giảm cái lượng axit này. Hoặc là những người uống cái thuốc mà trào ngược dạ dày thực quản, và cái bệnh trào ngược là cái bệnh của thời hiện đại đó, là cái bệnh thường hay gặp nhất, bởi vì chúng ta thường ăn tối muộn nè, mình ăn xong là mình ngồi một chỗ hoặc là mình nằm nhiều nè, đấy, vì chúng ta ít thể dục thể thao, rồi chúng ta thức khuya, chúng ta stress. Đây là những cái bệnh của thời hiện đại rất là phổ biến ở Việt Nam luôn. Cái tỷ lệ của số lượng khảo sát được á, người dân Việt Nam mình chiếm cái tỷ lệ mắc trào ngược dạ dày rất là nhiều luôn. Và đối với những người này thì sao? Chúng ta sẽ thường là chúng ta sẽ tự mua cái thuốc trào ngược uống, và thậm chí là uống giống như là cái thuốc đau đầu paracetamol luôn á, tức là cứ lâu lâu cảm thấy khó tiêu hay gì ra nhà thuốc tây mua đại mấy liều thuốc uống là chắc chắn là dược sĩ họ sẽ cho uống cái thuốc ức chế bơm proton nhóm BBA. Đây, nhóm BBI. BBI đây là nó sẽ gồm là Erso nè, cái thế hệ cũ của nó là omeprazole trước ha, mọi người sẽ gặp cái này rất là nhiều. Và thế hệ nối của nó là Erso nè, omeprazole. Thì hai cái nhóm này là hai cái thông dụng nhất ha. Thường là uống cái này nó sẽ ức chế tiết cái axit dạ dày ra để giảm cái tình trạng là trào ngược dạ dày lên, rất là phổ biến luôn. Và trong các cái liều thuốc mà mọi người mua ngoài thuốc tây là chắc chắn sẽ gặp hai cái dạng thuốc này. Thì một khi mà chúng ta uống cái này vô tội vạ thì cái lượng axit của mình sẽ giảm xuống. Thì kết quả là sao? Chúng ta uống canxi vào thì cái lượng axit dạ dày nó không đủ để có thể là giải phóng cái ion canxi ra, và cái canxi chúng ta nó không đi qua ruột được, cho nên nó không hấp thu được, nó không giải phóng được cái ion canxi đó ra, thì nó đi qua ruột, nó không thể nào có cái gì để hấp thu, tại vì cái ion canxi đó nó sẽ được hấp thu tại ruột của mình. Cho nên là ngay tại cái cửa ải đầu tiên là tại cái HCl nó không giải phóng được, cho nên là nó đi ra ruột, xong rồi nó theo ruột nó đi ra ngoài luôn. Cho nên là chúng ta uống bao nhiêu nó cũng như không, và thậm chí là đôi khi nó còn gây sỏi thận nữa. Thế thì có một cái bài test rất là đơn giản tại nhà của các anh chị có thể thực hành cái này nha. Chúng ta sẽ sử dụng cái bột baking soda, mọi người ra ngoài nhà thuốc tây mọi người mua đó, cái hộp màu vàng cam á, nó có 25 hay là 30.000 gì một hộp á. Đó, buổi sáng á, mọi người thức dậy trong lúc mà bụng mình đang đói ha, mình lấy cái muỗng, thật ra thì nước ngoài người ta gọi cái đó là cái bột nở để làm bánh á, nó là cái muối baking soda, thì mọi người sẽ lấy 1/4 muỗng cà phê thôi. Baking soda đó mình pha với khoảng 120 ml nước lạnh đó, và sau mình uống liền luôn. Thì nếu mà cái lượng axit dạ dày mà chúng ta còn đủ á, thì chắc chắn là sẽ có cái cảm giác trào ngược hơi lên trong vòng 2 đến 3 phút đầu tiên sau khi uống luôn. Còn nếu như mà chúng ta cái lượng axit dạ dày của mình không có, hoặc là ít quá, thì cái axit dạ dày rất là thấp, thì chắc chắn là mình chẳng có cảm giác trào ngược hơi gì hết. Thì chúng ta cần phải xem xét lại khả năng hấp thu canxi khi mà mình uống bổ sung cái canxi nha. Đây là một cái bài test cho các bạn chị. Rồi sau khi mà nếu mà chúng ta đã có axit dạ dày rồi đúng không, ổn rồi đúng không, thì chúng ta hấp thu được cái canxi uống vào đúng không, thì nó đi qua cái cửa thứ hai là ruột, theo cái ống của tiêu hóa của mình ha, cái dạ dày. Rồi giờ sẽ vẽ méo méo xấu xấu xíu. Rồi xuống đây ruột non nè, một chùm ruột non trong đây, cái dạ dày là ở đây. Rồi cái phần này chính là ruột non ạ. Rồi sau khi mà nó qua cái cửa ải đầu tiên, ngay trong dạ dày nó sẽ có HCl là axit dạ dày. Qua cửa ải thứ hai chính là ruột non. Đây, cửa ải này cũng rất là quan trọng luôn. Ion canxi sau khi mà được axit dạ dày nó cắt ra rồi, nó sẽ giải phóng, thì bây giờ tới ruột non là cái cơ quan nó có thể là hấp thu cái axit cái canxi này đúng không. Để mà hấp thu được cái canxi này tại ruột non á, thì còn một cái chìa khóa thứ hai tại ruột non, đó là nó cần phải có vitamin D tại ruột non. Cụ thể là vitamin D không, D nó có nhiều loại nha, vitamin D và vitamin D2 và vitamin D3. Thì cái vitamin D mà ở dạng mà có thể hoạt động được, có thể giúp hấp thu được cái canxi này chính là cái D3. Cụ thể luôn là D3 nhé.
là cái canxi trion. Rồi, cụ thể là vitamin D3 là canxi trion. Thì để mà có được cái canxi trion này thì cơ thể chúng ta lại phải đi qua một cái quá trình phức tạp nữa. Ví dụ sáng mình phơi nắng, ánh sáng nó chạm vào da của mình nè, nó sẽ tổng hợp được cái canxi D3 này, đi qua một cái quá trình tổng hợp rất phức tạp tại gan nữa. Tức là nó đi vào trong máu trước cái đã, rồi xong đó từ máu đi đến gan. Gan sẽ chuyển cái dạng vitamin D từ ban đầu này thành cái dạng dự trữ cái đã. Và cái tại cái dạng dự trữ tại gan đó thì cái là cái chỉ số mà chúng ta đi xét nghiệm. Chúng ta xét nghiệm vi chất thì chúng ta sẽ phát hiện cái chỉ số là 25 OH. 25 OH đây. Đây của bác chị ạ. Đây là cái chỉ số mà mọi người đi xét nghiệm đó, là nó sẽ kiểm tra ra cái vitamin D được dạng dự trữ tại gan thôi. Đó là cái xét nghiệm chúng ta đo được thôi. Rồi từ gan nè, cái vị trí này từ gan nè, nó sẽ đi xuống tới thận, rồi thận mới làm nhiệm vụ chuyển cái D này nè thành D3 là cái canxi trion. Thì đây mới là cái dạng hoạt động rất mạnh mà ruột mình rất cần. Thế thì nghĩa là sao? Chỗ này nếu mà gan có vấn đề thì gan không thể nào tổng hợp được cái vitamin D từ ánh nắng. Chúng ta có tiếp xúc với phơi nắng cỡ nào đi chăng nữa thì chúng ta vẫn thiếu vitamin D. Rồi nếu mà thận mình nó có vấn đề, nó suy thận hoặc là nó giảm chức năng hoặc đồ lọc vào thận kém vân vân các kiểu, chức năng thận kém hoặc là sơ hóa mô xơ gì, các bệnh lý về thận, sỏi thận các kiểu, thì cái chức năng chuyển hóa cái D dự trữ tại gan này thành cái dạng là sao? Canxi trion nó cũng kém luôn. Thì tóm lại nếu mà gan hay thận của mình nó có vấn đề thì cho dù chúng ta có phơi nắng đủ, chúng ta có ăn uống thực phẩm giàu vitamin D đi chăng nữa, chúng ta có uống bổ sung vitamin D3 đi chăng nữa, thì ruột của mình nó cũng không thể nào hấp thu được cái lượng canxi từ cái bữa ăn đi vào. Thì nó phụ thuộc vào gan và thận. Tới đây thì mọi người có thể hình dung là nó đi qua cái cửa ải thứ hai là ruột, thì nó lại phụ thuộc vào gan và thận, đúng không? Mình sẽ hay nói đùa với mọi người là tại sao cái người Việt Nam mình chúng ta sống ở một xứ nhiệt đới mà chúng ta lại thiếu cái vitamin D trầm trọng luôn. Nghe thì thật là nó kỳ lạ đúng không? Nhưng mà thật ra thì rất là phổ biến luôn. Bởi vì sao? Người Việt mình đa phần là sao? Ngày nay mình làm việc văn phòng rất là nhiều đúng không ạ? Đa phần là chúng ta làm việc văn phòng nè. Chúng ta đi xe máy thì chúng ta che bít bùng luôn. Mới 7 giờ sáng, 8 giờ sáng mình chạy ra ngoài đường là mình thấy bít rất là phụ nữ rồi che bít bùng nó có hai con mắt thôi. Chúng ta sợ đen da, chúng ta sợ ung thư, chúng ta tránh ánh nắng gần như tuyệt đối luôn. Và chúng ta tiếp xúc ánh nắng rất là ít luôn. Và nếu có nữa thì sao? Nó chỉ là đâu đó khoảng 7-8 trước 8 giờ sáng thôi, tới cái thời gian mà mọi người ra đường để đi làm á. Rồi khi mọi người tan sở là sao? 4-5 giờ chiều mọi người về, lúc đó nó hết nắng rồi. Cho nên nếu mà cô bác anh chị chúng ta đi phơi nắng thì có thể phơi trong cái khoảng từ 8 giờ đến 9 giờ, mà thường là dược sĩ sẽ hướng dẫn mọi người phơi khoảng từ 8 giờ rưỡi 9 giờ rưỡi tầm đó. Đó, và thời gian phơi nó không có nhiều đâu, nó chỉ khoảng 15 đến 20 phút thôi. Và mình cứ để tay chân mình tiếp xúc trực tiếp thôi là được rồi, đâu cần phải phơi cái mặt ra bên ngoài đâu. Thì đó mới là cái cách phơi nắng nó có hiệu quả. Còn một cái vi chất khác cũng rất là quan trọng nữa là cái magie. Magie là cái mà chúng ta hay bỏ qua nó. Magie nó sẽ tham gia vào hàng chục thậm chí hàng trăm cái enzyme để mà chuyển hóa vitamin D từ thời điểm ban đầu cho đến gan, rồi cho đến thận, rồi từ thận mới chuyển thành cái dạng D3 là canxi trion, là cái hiệu quả nhất á, phát huy được tác dụng á. Thì cho nên là trong cái chế độ ăn mà chúng ta thiếu magie, hoặc là những cô bác có bệnh nền mà chúng ta phải uống những cái thuốc mà mang tính chất là mãn tính lâu năm thì mọi người sẽ hiểu là đa phần chúng ta đều thiếu cái magie này. Thì khi thiếu magie thì vitamin D dù mà chúng ta có đủ đi chăng nữa nó cũng không hoạt động hiệu quả, cho nên dẫn đến tình trạng là cái ruột mình nó sẽ hấp thu canxi rất là kém. Nên là chúng ta uống canxi vào chẳng thấy ăn thua. Thực ra đây là một cái lý do hình nhìn chung khi mà dược sĩ đọc các cái kết quả khám xét nghiệm vi chất của các cô bác, và cũng như là tình hình các cô bác uống các cái vi chất này. Khi mà chúng ta uống canxi, uống D3 sau một thời gian, nhưng mà chúng ta thấy là các vấn đề liên quan đến chuột rút, về vấn đề là khó ngủ hay là mỏi mệt nó vẫn diễn ra luôn, thì rất có thể là nằm ở chỗ là cái yếu tố magie này. Một nghiên cứu mới nhất từ năm rồi luôn, năm 2025 thì người ta sẽ đặt cái tỷ lệ giữa canxi và magie thay đổi cái vấn đề này. Truyền thống thì sẽ luôn luôn mọi người thấy là cái tỷ lệ canxi và magie nó sẽ là 1-1, 2-1, 2 phần canxi là 1 phần magie thì nó sẽ cân đối. Nhưng bây giờ nhiều nhà khoa học họ vào cuộc, họ đánh giá được rằng cái tỷ lệ này nó hạ xuống, khi canxi hạ xuống còn 1,5 và magie giữ nguyên 1, hoặc là thậm chí hạ thấp hơn là canxi hạ còn 1 và magie 1. Thì với cái tỷ lệ này thì nó sẽ hiệu quả hơn cho sức khỏe của một người. Hiệu quả hơn ở chỗ là cái mật độ khoáng xương nó tăng hơn. Bởi vì sao?
khi mà chúng ta uống cái canxi liều cao á, nó sẽ làm cạnh tranh hấp thu với magie tại ruột. Nên mình nghĩ là mình uống canxi để mục tiêu là chúng ta có canxi, chúng ta ngừa loãng xương. Nhưng mà thật ra thì khi mà cái liều cao như vậy á, thì nó lại ức chế hấp thu magie tại ruột, và khi mà ức chế hấp thu magie tại ruột thì như vừa nói trên đó, chúng ta bị thiếu vitamin D, không hấp thu vitamin D được, cho nên là canxi uống vào có liều cao đó chứ nó cũng không có hiệu quả luôn. Còn một cái số liệu gì sẽ đọc được là ở những phụ nữ mà mãn kinh á, ví dụ người ta cho dùng 500mg canxi nguyên tố nha, cộng với 200mg magie mỗi ngày thì nó sẽ tăng 11% mật độ khoáng xương sau 9 tháng. Còn một cái nhóm còn lại đó chỉ uống canxi không á, thì nó chỉ tăng chưa đến 1%. Mọi người thấy cái sự khác biệt không? Tức là khi mà có canxi và đi chung với magie đó thì nó sẽ tăng cái mật độ khoáng lên rất là rõ rệt, nhưng mà cái tỷ lệ nó 500mg và 200mg có phải là tỷ lệ 21 đó chứ mọi người, tỷ lệ 21, nhưng quan trọng là kèm cái magie đi theo. Thêm một cái thì sẽ muốn nói với mọi người là có một cái cập nhật mới cũng năm rồi nữa, thì tất cả những cái thông tin mà trong các cái chuỗi video sẽ luôn luôn cập nhật những cái nghiên cứu và những cái lâm sàng mới nhất để các bạn chị có thể là hiểu hết về cái bản đồ sức khỏe và cũng như bổ sung vi chất nó rộng mênh mông như thế này. Năm rồi thì người ta đánh giá kỹ hơn về cái trục ruột xương. Hồi nào giờ mọi người nghe cái trục ruột, ruột não, ruột da, ruột gan rồi đúng không, và trục não ruột vân vân, thì bây giờ cái trục ruột xương là Guttman Isaac thì mọi người chắc chưa nghe ở đâu về cái trục này đúng không ạ? Những cái vi khuẩn, những con lợi khuẩn và hệ vi sinh trong đường ruột của mình á, đặc biệt là trong vị trí ruột già tức đại tràng, thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái việc mà hấp thu canxi và cái mật độ xương. Bởi vì sao? Những cái con vi khuẩn này nó sẽ sản xuất ra những cái axit béo chuỗi ngắn, và một phần vitamin K2 thì cái lượng vi khuẩn này nó sản sinh ra, thì chính cái K2 nó sẽ điều hòa cho quá trình tạo xương. Một cái nghiên cứu khác nữa là Meladian thì năm 2025 vừa rồi luôn á, thì người ta cũng phân tích là 211 chủng vi khuẩn trong cái đường ruột của mình nó sẽ có một cái mối liên hệ chặt chẽ luôn với những cái bệnh xương khớp liên quan đến chuyển hóa, trong đó có cái nhóm bệnh loãng xương nữa. Thì nghiên cứu này họ rút ra một cái kết luận là nếu mà đường ruột không khỏe thì chắc chắn là xương chúng ta nó sẽ yếu hơn. Cho nên dù chúng ta uống canxi cỡ nào mà đường ruột không khỏe thì cũng chẳng có tác dụng gì hết. Mà đường ruột của mình nó không khỏe là tại vì đâu? Thứ nhất là tại vì chúng ta trong chế độ ăn hiện đại chúng ta ăn quá nhiều thực phẩm siêu chế biến sẵn, chúng ta ăn ít chất xơ quá, chúng ta ít thực phẩm lên men quá, thậm chí là có những trường hợp là chúng ta lạm dụng kháng sinh, lạm dụng những cái thuốc đau bao tử, sử dụng tràn lan luôn. Chính xác gọi chung là một cái lối sống ở thời đại hiện đại mà Dược sĩ vừa nhắc ở cái phần 1 trong cái chuỗi video canxi ngày hôm nay. Sau khi mọi người đã hiểu rõ là tại dạ dày và qua ruột nó như thế nào rồi, cái cửa ải dạ dày và cái cửa ruột, nếu mà nó qua được hai cửa ải đó rồi thì bây giờ nó đi được vào máu rồi, thì bây giờ vào máu rồi thì nó ở đâu, nó đi đâu, cái canxi này nó có đi được tới cái mô đích là chúng ta muốn bổ sung để giúp cho ngăn ngừa loãng xương hay không, hay là nó lại chạy đi đâu lung tung. Thì bây giờ câu hỏi đặt ra là canxi nó có vào được xương hay không, hay là nó vào máu xong rồi nó đi vào mạch máu rồi nó gây ra vôi hóa. Thì đây cũng là cái nỗi lo của rất là nhiều cô bác khi mọi người hỏi dược sĩ là bây giờ uống canxi sao cho không có bị vôi hóa, hay là uống canxi sao không có bị sỏi thận đó. Thì đây là chỗ mà cái vitamin K2 cái vai trò của nó xuất hiện nha các bạn chị ha. Trong máu mình nó rất là nhiều cái ion, những cái protein nha, nhưng nó có một cái protein tên là osteocalcin. Rồi cái K2 á, nó sẽ hoạt hóa cái protein này, và chính cái protein này là cái mà nó sẽ giúp cho kéo cái lượng xương, kéo cái lượng canxi mà chúng ta đã hấp thu vào trong máu đó, nó đi đến cái mô đích là xương luôn, và nó gắn vào cái cấu trúc xương. Cái vitamin K2 nó cũng hoạt hóa thêm một cái protein khác là MCP. Thì cái protein này thì nó sẽ ức chế cái canxi kết tinh và lắng động tại cái thành mạch. Đấy, thì bắt buộc phải có thằng K2, nó sẽ tác động lên hai cái protein này ở trong máu. Hai cái protein này có mặt trong máu, phải nhờ hai cái protein này thì cái canxi của chúng ta nó mới đi đúng tới cái mô đích là cái xương hoặc là răng. Mọi người hình dung giống như K2 là một người dẫn đường vậy, đưa canxi đi vào đúng trong xương, ngăn không cho cái canxi nó động lại trong mạch máu và
hình thành cái mảng xơ vữa. Cho nên nếu mà thiếu cái K2 thì mọi người hình dung là cái canxi nó sẽ hấp thu vào máu nhưng mà nó không đưa vượt vào cái mô đích xương, thì nó cứ trôi nổi trong máu, rồi nó rất là dễ bị lắng động trong thành mạch của chúng ta, gây tình trạng là vôi hóa, gây tình trạng là xơ vữa và lão hóa cái mạch máu nó sớm hơn. Thật ra thì vì sao dược sĩ lại nói cái điều này, hồi trước giờ khi mà dược sĩ đọc qua những cái nghiên cứu mà cũ ngày trước á, thì cũng đã có nhiều cái nó thống kê, nó kết luận là dùng cái viên uống canxi á rất là dễ bị sỏi thận hoặc là bị vôi hóa. Thì và gần đây nhất tổng hợp lại từ nhiều nguồn người ta thử nghiệm thực tế á, thì cho thấy là những cái dạng canxi mà kiểu như viên uống á, không phải từ thực phẩm nha, thì nó sẽ liên quan đến cái nguy cơ mà nhồi máu cơ tim á, nó lên tới 27 đến 31%. Và từ cái đó thì nó cũng song song làm tăng cái nguy cơ đột quỵ từ 12 cho đến 20% luôn. Thế thì tại sao dược sĩ lại nói như vậy? Canxi từ cái thực phẩm chúng ta nó vào máu thì nó chậm, hấp thu nó từ từ. Còn cái canxi từ viên uống thì nó vào máu nó rất nhanh, và nó vào máu nhanh thì nó sẽ tạo đỉnh cái canxi, tức là cái nồng độ canxi trong máu nó sẽ tăng đột ngột. Thế thì canxi thực phẩm thì chúng ta ăn vào trong ngày, khẩu phần ăn của mình nó hấp thu đâu phải hết cái lượng đó đâu, nên là hầu hết là nó sẽ hấp thu chậm, ít và nó chia đều ra, ít gây tình trạng là bị đột biến, là bị tăng cái nồng độ canxi trong máu cao. Còn cái đỉnh canxi máu cao đột ngột từ cái viên uống mà chúng ta uống, những cái dạng viên uống có nồng độ quá cao, thì nó sẽ thúc đẩy cái vấn đề là vôi hóa thành mạch, nếu như cái canxi mà chúng ta uống nó không có vitamin K2 để dẫn đường. Cho nên nếu mà có bác chị nào chúng ta uống cái canxi mà dạng viên á, thì mọi người nên bắt buộc là nó phải có cái K2 để nó dẫn đúng mục đích là xương, và cái D3 để cho nó có thể hấp thu qua được ruột. Chứ nếu không hấp thu tại ruột thì nó xuống thận chúng ta, nó kết tinh với những cái tinh thể oxalat trong rau củ quả mình ăn á, hoặc là những cái muối phosphat vân vân, thì nó sẽ rất dễ hình thành cái dạng sỏi tại thận. Cho nên là chúng ta đang tạo ra những cái rủi ro. Nếu mà chúng ta không hiểu điều này thì chúng ta uống canxi là chính mình đang tạo ra chính cái rủi ro cho mình ha. Hoặc là có một cái cách uống thông minh khác là mọi người không nên uống vượt quá 500mg canxi nguyên tố mỗi lần. Cái cách uống đúng là như thế nào thì chỗ này thì có lẽ mọi người đã xem các cái video khác, hầu hết các bác khác cũng có hướng dẫn rồi, nhưng mà dược sĩ sẽ nói lại trên này. Nguyên tắc khi mọi người bổ sung canxi với mọi người nhớ cho dược sĩ nè. Canxi mà giờ mọi người sẽ được nghe nói là canxi nên uống buổi sáng đúng không, không nên uống buổi tối đúng không? Tại vì uống buổi tối rất là dễ bị sỏi thận, nhưng mà không đâu ạ. Bởi vì cái hormone PTH đó, hormone mà nó rút cái canxi từ xương, từ trong cái xương, cái mô xương để đưa vào trong máu thì nó sẽ hoạt động mạnh mẽ vào ban đêm. Cho nên cô bác anh chị nhớ kỹ cái chỗ này nha. Canxi chúng ta bổ sung chúng ta nên chia làm 2 khung giờ uống trong ngày nha. Uống sáng và uống tối. Rồi uống tối để làm chi? Buổi tối cái PTH nó không là cái thời điểm hormone nó hoạt động rất là mạnh. Cái hormone PTH trong phần 1 dược sĩ có nhắc tới nó là PTH. Đây là hormone do tuyến cận giáp nó tiết ra, nó sẽ giúp cho cơ thể chúng ta giữ chặt luôn cái nồng độ canxi trong máu. Cho nên nếu mà cơ thể mình mà hạ canxi máu lập tức nó rút trong xương ra, cho nên là mà cái hormone này sẽ hoạt động mạnh mẽ vào ban đêm nè. Cho nên cô bác chị lưu ý nha, buổi tối mình uống canxi mà là mình sẽ chia làm một cái viên canxi mình uống, mình sẽ chia làm 2 lần uống. Cái khẩu thường là người ta sẽ đóng hộp cái viên canxi đó, thường là khoảng vài trăm mg, và mọi người sẽ chia làm sao là cái liều lượng mà uống sáng một lần một viên, chiều mọi người uống một viên ha. Mọi người không dồn một cữ uống một lần một viên cái hàm lượng cao, lưu ý giúp này giúp dược sĩ nha. Ngoài ra còn có một khung giờ khác, hoặc là uống vào tầm từ 3 đến 4 giờ chiều cũng được, nhưng mà hầu hết thì cái khung thời gian đó mọi người sẽ sao? Thường chúng ta uống thuốc là chúng ta uống sau cái cữ ăn đúng không? Nên khung thời gian thích hợp nhất là sáng và tối nè. Tối thì trung bình là khoảng 8 đến 9 giờ tối mọi người uống cũng được ha. Đây. Còn sáng thì mình uống sau cái cữ ăn sáng. Một số người mắc những cái bệnh ví dụ như bệnh cường giáp nè, hoặc là những cái bệnh liên quan đến tuyến cận giáp. Tuyến cận giáp là những cái tuyến nằm phía sau lưng tuyến giáp mình á, thì mọi người sẽ không được tự ý bổ sung canxi khi chưa có cái chỉ định và sự hướng dẫn của bác sĩ hay dược sĩ gì đó ha. Rồi còn canxi thực phẩm thì mọi người yên tâm mà cứ ăn uống thoải mái, tại vì nó không có cái rủi ro liên quan đến tình đẩy cái nồng độ canxi trong máu lên quá cao. Từ thực phẩm thì hoàn toàn không có điều này, cho nên nếu như cô bác chị mà chưa nằm trong những cái đối tượng mà cần phải lưu ý bổ sung canxi á, thì mọi người có thể ưu tiên từ thực phẩm trước cái đã. Sau khi thực phẩm chúng ta ăn uống mà nó thiếu vi chất hoặc là chế độ ăn của mình kém rồi thì mình cân nhắc bổ sung sau, và coi mình là thuộc cái nhóm đối tượng nào và chúng ta bổ sung thì mình cần phải lưu ý xem kỹ những cái hướng dẫn, hoặc là có thể nhắn cho dược sĩ được hướng dẫn kỹ hơn. Rồi thế thì cái nguồn vitamin K2 từ ở đâu? Một số cái viên uống, cái chế phẩm canxi á, họ sản xuất á, họ sẽ cho cái nồng độ K2 luôn trong đó. Còn ngoài ra thì mọi người muốn bổ sung K2 từ tự nhiên thì nó có đâu,
nó có trong cái đậu nành lên men của Nhật Bản á, cái người ta gọi là cái natto kinase á, thì nó sẽ rất là giàu cái K2 MK7, nhưng mà cái mùi vị nó sẽ hơi khó ăn nếu mình ăn chưa quen, và ở Việt Nam mình tìm mua nó thì nó chưa có phổ biến cho lắm. Còn lại thì những cái phô mai mà lên men hoặc là cái lòng đỏ trứng của gà, nhưng mà gà thả vườn nha, còn gà ăn mà nuôi công nghiệp, nuôi trong cái thức ăn công nghiệp thì hầu như nó sẽ không có cái natto đâu các anh chị nhé. Hoặc là trong cái gan gà nó sẽ có cái hàm lượng K2 này. Ở Việt Nam mình á, thường là chúng ta sẽ bổ sung cái K2MK7 dạng viên đi kèm với D3. Các cái chế phẩm mà mọi người mua ở nhà thuốc Tây á, thường là nó sẽ có 3 thành phần này đi chung. Đây, nên mọi người có thể yên tâm mà mua bổ sung, còn không thì các bác chị tăng cường cái chế độ ăn theo dược sĩ hướng dẫn cũng được. Sau khi đã có qua được cái cửa ải dạ dày, qua được cái cửa ải của đường ruột, rồi đã có K2 để dẫn đường cái canxi đó đến xương, thì câu hỏi cuối cùng là xương nó liệu nó có nhận không, hay là nó lại không tiếp nhận cái lượng canxi này. Thế thì làm sao mọi người biết là xương nó có nhận hay không? Xương chúng ta là một cái cấu trúc, nó giống như mọi người hình dung, nó giống như một khung sắt để mà xây dựng lên con nhà, đúng không? Hoặc là mọi người muốn xây một cái nền nhà thì mọi người phải đổ cái ô, người ta trong thợ người ta gọi là cái gì nhỉ, mình không mọi người muốn xây một cái nền thì mọi người phải đổ một cái ô trước, đúng không? Thế thì xương chúng ta sẽ cần cái nguồn protein để làm cái khung này. Thì bên trong xương á, nó sẽ có mạng lưới của cái collagen và protein, thì nó sẽ làm khung để chi, để giống như chắc cái khoáng chất canxi nó bám vào trong đó. Cho nên nếu mà chúng ta thiếu đạm, thiếu protein thì cái khung bám này rất là yếu. Giống như mọi người xây nhà, mọi người chỉ lấy xi măng, mọi người cứ tráp rồi chất gạch lên vậy đó, nó không có cái khung bên trong, nó không có khung sắt bên trong á, thì rất là dễ yếu, rất là dễ sụp. Cho nên dù cho canxi mà chúng ta có bổ sung đủ, nó cũng không có bám chắc được vào. Đây là lý do là rất là nhiều người cô bác chúng ta ăn kiêng cực đoan, hoặc là chúng ta ăn theo cái chế độ gì đó không biết, thực dưỡng hay cái gì đó, hoặc là những người lớn tuổi họ đã mất cơ, chế độ ăn qua không bổ sung nhiều đạm được, hoặc là suy dinh dưỡng, suy thận gì đó, thì cái tỷ trọng mà mất xương nó sẽ diễn ra rất là nhanh. Những người mà mắc một số bệnh lý liên quan đến thận, chúng ta không thể nào tăng được cái hàm lượng protein lên á, thì cái nguy cơ chúng ta loãng xương nó cũng song song theo đó luôn. Thêm một cái nữa là xương chúng ta nó cần cái gì, cấu trúc xương chúng ta nó cần có vận động. Canxi chúng ta muốn tăng lên thì nó cần phải có cái chế độ vận động nữa, bởi vì bản thân xương nó là cái mô sống, nó sẽ phản ứng tương đối với cái lực cơ học. Cho nên khi mà chúng ta đứng là chúng ta đi bộ, chúng ta hít xà đơn, mình leo, mình tập cái gì, mình tập kháng lực, tất cả các bài tập thể dục thể thao, thì cái tế bào xương nó sẽ nhận được những cái kích thích, nó kích thích như vậy thì nó mới sẽ duy trì cái hoạt động sống và tái tạo cấu trúc lại khỏe mạnh được. Thế thì những người mà họ phải nằm lâu, họ phải nằm bất động, ví dụ như sau phẫu thuật phải nằm một chỗ, bị tai nạn phải nằm một chỗ đó, thì mọi người lưu ý là những cái trường hợp này là hạn chế dùng canxi nồng độ cao nha. Thứ hai nữa là những trường hợp này cho dù là có uống canxi đủ liều cỡ nào nữa thì chúng ta rất là dễ mất đi khoảng 1% cái mật độ xương mỗi tháng. Não của mình nó hay lắm, nó sẽ nhận một cái tín hiệu là xương sẽ không còn phải chịu lực, tức là không có cái gì mà không có tập luyện thể dục thể thao và chúng ta ngồi một chỗ nhiều, thì lập tức nó sẽ ra lệnh cho cái canxi chúng ta nó không cần phải bám trong xương nữa mà nó đào thải ra bên ngoài bớt. Cho nên đây cũng là một cái lý do mà những người mà phải nằm viện rất là lâu, nhất là người già thì ít đi lại thì xương nó sẽ yếu hơn rất là nhanh. Nên dược sĩ cũng hay nói với các cô bác là không cần tập gym, không cần chạy bộ, mọi người cái gì khó khăn đó, mọi người đau mỏi xương khớp thì mọi người chỉ cần cố gắng làm sao là đứng dậy, đi tới đi lui trong nhà, leo vài bậc cầu thang mỗi ngày là xương của mình nó đã có nhận được những cái tín hiệu cần thiết rồi. Bất kỳ cái môn thể dục nào đó thì nó sẽ phù hợp với cái sức khỏe của mình là được ha. Ngoài ra thì gần đây dược sĩ thấy là buổi sáng mà chạy bộ ở trong công viên á, thì còn thấy là một số cô và chú lớn tuổi có những cái bài tập, những cái nhóm tập, một số thì là dưỡng sinh, một số là những cái bài tập của Thái Cực Quyền, nó rất là hay. Đây là một cái bài tập nó rất là ý tưởng, thậm chí người trẻ vẫn tập luôn đó, và những người mà 60, 70 có thể tập được cái này đó. Nó sẽ là có những cái động tác đứng tấn đó. Đứng tấn là gì, đứng xong rồi dùng cái mũi chân để chuyển mũi và gót chân để chuyển cái trọng lực qua hai bên này đó, thì di chuyển trọng lực qua từng chân, dồn bên này xong rồi nới bên kia, người ta gọi là đứng tấn đó. Hoặc là chúng ta gồng cơ ở tư thế ổn định, không có phải đột ngột mà nó chậm, nó từ từ nó tập theo sức của mình, nó cũng không có va chạm gì hết đó. Thì có những cái nghiên cứu người ta đánh giá là cái cực quyền, cái Thái Cực Quyền nó sẽ giúp tăng cái mật độ khoáng xương và giảm cái tình trạng nguy cơ té ngã ở những người lớn tuổi.
Đó, ngay cả những người 70, 80 của anh chị cũng có thể tập được cái này. Thêm một cái vấn đề nữa là cái vấn đề giấc ngủ và stress. Thế thì những cái cô bác mà chúng ta mất ngủ, chúng ta stress thì chúng ta sẽ không nghĩ đến vấn đề là nó quan trọng, nhưng mà thật sự nó rất quan trọng không kém luôn. Bởi vì khi mà mất ngủ, khi mà stress á, thì cái nồng độ cortisol trong máu mình nó sẽ tăng rất là cao. Tăng cao như vậy thì nó sẽ tăng hoạt động của cái tế bào hủy xương trong cơ thể của mình. Cái phần 1 bác sĩ có nói rất là kỹ là xương chúng ta nó sẽ có song song hai quá trình mà hủy xương và tạo xương, đúng không? Thì khi mà stress và mất ngủ thì nó sẽ tăng hoạt động của tế bào hủy xương, cho nên là xương nó mất khoáng rất là nhanh. Hoặc là những người làm việc mà trong cái trạng thái là chúng ta phải căng thẳng, chúng ta phải áp lực đó, chúng ta mất ngủ và nhận mãn tính luôn, một đêm ngủ được có vài tiếng thôi đó, theo dài thì thường là cái mức độ khoáng xương nó sẽ thấp hơn, cho dù là chúng ta có ăn một chế độ ăn tăng cường canxi đi chăng nữa. Câu hỏi đặt ra đây là nếu mà chúng ta muốn bổ sung canxi thì chúng ta sẽ bổ sung canxi như thế nào và chúng ta uống lúc nào thì nó sẽ phù hợp. Thế thì canxi á, nó sẽ có hai nguồn chúng ta lấy được là trong cái thực phẩm ăn uống hàng ngày và canxi từ cái thực phẩm bổ sung. Này, thế thì canxi thực phẩm ăn uống hàng ngày thì dược sĩ đã nói trong cái phần 1 rồi đó. Dĩ nhiên là chúng ta cần phải ưu tiên từ ví dụ như trong sữa, trong những cái cá con nhỏ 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 ăn cả xương. Người Nhật họ rất là thích ăn những con cá nhỏ và ăn cả xương đó nha. Đậu hũ, rồi phô mai, vân vân. Những cái nguồn canxi này, rau củ nữa, nó sẽ được hấp thu hoàn toàn so với cái canxi mà từ thực phẩm bổ sung, người ta gọi là canxi fortified á. Thì cái canxi từ thực phẩm bổ sung á, là cái canxi mà người ta sẽ cho cái canxi đó vào trong cái sản phẩm dạng bổ sung. Nó có thể là dạng sữa hạnh nhân, sữa đậu nành, hoặc là những cái thanh bánh tăng cường canxi, kẹo gì đó, hoặc là thạch canxi, vân vân, nhiều lắm. Nước ép trái cây chứa canxi, vân vân. Hay gặp nhiều nhất là những cái chế phẩm sữa là nhiều nhất đó. Thế thì cái canxi tự nhiên á, thì luôn luôn nó sẽ đi kèm với gì? Đạm. Ví dụ mọi người ăn nấm, ăn 100 gram nấm thì chúng ta sẽ có canxi, có magie, có protein, có phosphor trong đó, được chưa? Ăn đậu hũ thì chúng ta cũng có protein, có canxi trong đó. Đấy, nếu là canxi tự nhiên thì nó sẽ luôn đi kèm với protein, với phosphor, với magie, rồi nhiều vi chất thứ chút để nó hỗ trợ hấp thu canxi đó. Còn cái canxi mà cho vào trong thực phẩm trong cái quá trình mà sản xuất, nó gọi là canxi fortified á. Cái cụm từ này là mọi người sẽ thấy cái cụm từ này rất là nhiều trong các chế phẩm người ta bán hàng, người ta quảng cáo các cái chế phẩm bán trên thị trường, thì mọi người sẽ thấy rất là nhiều cái cụm từ là canxi fortified. Thì tức là gì? Là sản phẩm nó cho canxi vô. Canxi fortified tức là thực phẩm bổ sung có canxi. Còn cái dạng mà canxi trực tiếp từ trong viên uống luôn á, thì nó có nhiều gốc lắm. Thường thông dụng mọi người sẽ thấy là canxi hữu cơ, canxi vô cơ và canxi tảo đỏ. Thì bản thân canxi tảo đỏ nó cũng là canxi vô cơ đó, nhưng mà cái vô cơ, thuần vô cơ thì người ta lấy từ đâu? Từ đá vôi. Còn canxi từ tảo đỏ thì chiết xuất từ tảo ở biển, nên là ngoài cái hàm lượng canxi đó thì nó còn sẽ có đi kèm cả cái khoáng chất đi kèm ở trong biển á. Như sinh vật tảo ở dưới biển thì nó có magie, nó có protein, nó có phosphor trong đó rất là nhiều. Đấy, cho nên là chúng ta chọn. Còn cái canxi hữu cơ là cái mà chúng ta hấp thu nó dễ hơn, nó ít bị ảnh hưởng bởi cái axit dạ dày nhiều hơn. Mọi người sẽ lưu ý một số cái mốc quan trọng với dược sĩ. Ví dụ canxi mà mọi người thường hay gặp các cái chế phẩm trên thị trường là cái vô cơ là cái gặp nhiều nhất. Ví dụ như cái đuôi carbonat lúc này dược sĩ ví dụ CaCO3 là cái đuôi carbonat, là cái nhóm vô cơ thường hay gặp nhiều nhất là trên thị trường là canxi CO3 nè, CaCO3 đây là nhóm vô cơ nha. Đây thì cái nhóm vô cơ á, thì cái tỷ trọng của nó đó, mọi người sẽ lưu ý là không phải chúng ta xem canxi là chúng ta đọc cái hàm lượng nó ghi trên cái hộp đâu. Ví dụ như là 500 mg của canxi CaCO3, ví dụ như nó ghi là 500 mg canxi carbonat, thì trong đó cái canxi nguyên tố nó chỉ chiếm có 40% thôi. Có nghĩa là cái lượng canxi thật của cái đó nó chỉ chiếm khoảng 40% của anh chị lưu ý nha. Riêng canxi vô cơ, canxi CO3 nó chỉ chiếm khoảng 40%. Ví dụ như nó viết là 500 mg thì mọi người dùng 500 mg nè, mọi người nhân cho 40% nè. Đấy, thì mọi người sẽ ra con số thật, cái canxi thật của chúng ta hấp thu được chứ không phải là 500 mg là chúng ta hấp thu đủ 500 mg nhé. Còn cái canxi citrat là cái hữu cơ, cái đuôi hữu cơ đó, cái nhóm citrat nè.
nó có nhiều gốc canxi nè, thì nó đâu đó nó khoảng 21% nha các anh chị. Còn cái nhóm ví dụ như là lactate, canxi lactate, canxi gluconate đó, thì cái nhóm này lại thấp hơn nữa. Gluconate nhóm này nó chỉ có 13 đến 18 mà chị sẽ cho cao nhất maximum là 18%, nó rất là thấp. Đó là cái lượng canxi nguyên tố đó. Còn cái nhóm mà canxi hoàn toàn tự nhiên luôn là cái từ hydroxyapatite của anh chị nha. Hydroxyapatite, mọi người sẽ lưu cái này nè, cái này là hàm lượng canxi từ tự nhiên nên cái tỷ trọng hấp thu rất là cao, mọi người lưu ý nha. Thì cái canxi này nó hoàn toàn rất giống với cái cấu trúc của cái xương của chúng ta luôn đó, hoàn toàn giống cấu trúc xương đi kèm luôn, nên mọi người có thể yên tâm. Và cái nguồn canxi mà từ hydroxyapatite này nó sẽ rất phù hợp với những người mà có cái mật độ khoáng xương nặng, mất cái độ khoáng xương nặng và cần phục hồi cao. Nhưng mà thường là mọi người mua cái dạng này ở ngoài thị trường nó rất là ít, chủ yếu là ba cái dạng nè: Ca, CO3, canxi carbonate, canxi citrate và canxi lactate hoặc là canxi gluconate. Mọi người sẽ gặp những cái dẫn xuất này nhiều. Ngay cả nó có viết là tảo đỏ hay hữu cơ gì cũng vậy hết nha. Mọi người sẽ xem cái gốc canxi. Quan trọng là mỗi gốc canxi thì nó sẽ có cái canxi nguyên tố là cái con số thực mà cơ thể chúng ta nhận được. Cho nên ví dụ như mà một ngày á, cơ thể của một người chúng ta cần 1.000 đến 1.300 mg canxi nguyên tố. Thế thì một cái viên mà nó ghi 500 mg của canxi carbonate á, thì cái tỷ trọng hấp thu á, nó sẽ trừ xuống đó, lấy 500 nhân 40 thì nó còn có vài trăm thôi, mà chúng ta cần tới 1.000 thì chúng ta sẽ tự nhân lên cái số lượng viên mà chúng ta uống. Ngoài ra thì nếu mà mọi người ngại cái vấn đề mà tăng cái nồng độ canxi, đỉnh cái canxi trong máu cao, thì sẽ vừa nói phần nãy là chúng ta có thể cân nhắc là hạ cái liều canxi xuống, chia nhỏ ra các lần uống nha. Thì như đã nói mọi người, canxi nguyên tố đó chúng ta đừng có bị nhầm khi mình đọc nhãn của anh chị nha. Mọi người chỉ cần nhìn kỹ giúp dược sĩ là muối, cái gốc canxi nó là cái gì. Khi mà chọn sản phẩm á, thì mọi người nhìn vào cái dòng chữ là elemental calcium hoặc là canxi 2 cộng, thì đó mới là cái con số mà chúng ta cần quan tâm. Thế thì uống canxi lúc nào trong ngày là phù hợp? Lúc nãy thì sẽ có nói qua rồi, uống buổi tối là một cái lý do rất là phù hợp, bởi vì cái nồng độ hormone PTH ban đêm nó cao đỉnh điểm luôn, nó cao rất là cao. Cơ thể chúng ta nó sẽ rút xương từ máu bổ sung vào, rút canxi từ trong máu, từ trong xương bổ sung vào trong máu của chúng ta. Cho nên chúng ta bổ sung canxi buổi tối thì sẽ giúp cắt giảm cái tình trạng loãng xương, chứ đừng có lo ngại là vấn đề là bổ sung canxi buổi tối gây ra sỏi thận nha. Quan trọng nhất là mình có uống kèm với K2 trong cái viên đó hay không. Thêm một cái nữa là mỗi lần mọi người uống, mọi người làm sao đừng vượt quá 500 mg của canxi nguyên tố là được, bởi vì ruột của mình á, cho dù mình có uống nhiều hơn nữa thì cái độ hấp thu của nó đó, nó cũng chỉ ít thôi, cho nên là cái khả năng hấp thu của nó sẽ ở trong một cái ngưỡng nhất định mỗi một lần. Thế thì cơ thể mình mà cần 1.000 á, thì các cái chế phẩm viên uống mình sẽ chia làm 2 đến 3 lần uống trong ngày, thường là khoảng 2 lần là đủ. Còn lại cái lượng canxi từ thực phẩm nữa làm chi, trong ngày nữa làm chi đó. Thế thì cái phần dư nó sẽ bị đào thải nếu mình uống quá nhiều, hoặc là nó tạo đỉnh canxi trong máu thì nó sẽ gây ra những cái tình trạng như là chị sĩ vừa nói lên ở trên đó, rất là dễ bị vôi hóa mạch máu. Mình chia 2 lần trong ngày nếu mà chúng ta cần uống cái liều cao, còn hầu hết thì các cái viên uống gì sẽ hướng dẫn cho cô bác bổ sung canxi để ngừa loãng xương á, thì hầu hết đều là uống một lần trong ngày và hầu hết là uống buổi tối nha. Khi mà chúng ta uống canxi vào thì chúng ta phải biết là nó kỳ với cái gì. Nếu mà một người đang uống nhiều vi chất với nhau, hoặc là những người mà đang uống canxi chung với các thuốc mà điều trị bệnh nền á, thì chúng ta cần phải lưu ý những cái gì. Sẽ có rất là nhiều cái cạnh tranh hấp thu và cũng như cái phản ứng tương tác thuốc với nhau. Thì dược sĩ sẽ nêu ở đây là chi 4-5 cái nhóm thuốc mà chủ yếu chốt nhất là nó tác động mạnh nhất tới canxi luôn, thì chúng ta cần phải tránh hoặc là quan tâm đến nó nhiều hơn. Còn ngoài ra nếu cô bác chị đang có uống những loại thuốc khác ngoài cái danh sách lịch sử sắp nêu ở đây, thì mọi người có thể gửi cái toa thuốc để dược sĩ xem và sẽ tư vấn mọi người thêm ha. Cái đầu tiên luôn là cái sắt và cái kẽm. Khi mà chúng ta bổ sung canxi mà uống chung với sắt á, thì chắc chắn là nó sẽ giảm hấp thu cái lượng sắt rất là đáng kể luôn, bởi vì sắt mà gặp canxi nó sẽ bị kết tủa lại. Quan trọng là ở phụ nữ mang thai mà chúng ta cần bổ sung sắt á, và chúng ta rất là dễ bị thiếu máu, thì chúng ta phải lưu ý cái chỗ này, chúng ta uống cách xa ít nhất là 2 tiếng giúp dược sĩ nha. Cả kẽm cũng vậy luôn. Rồi cái magie nữa, magie thì phần vừa nãy vừa nói xong là canxi, magie thì nó đều là cái khoáng chất mang điện tích dương, tức là mọi người sẽ thấy là cái ion canxi 2 cộng nè, cái magie cũng là magie 2 cộng, hai này nó giống nhau về mặt điện tích dương, cho nên khi mà chúng ta dùng một cái liều tương đối cao hai cái cùng lúc với nhau á, thì canxi
nó sẽ làm giảm cái hấp thu magie ngay tại ruột luôn. Và cái magie liều cao thì ngược lại nó cũng có nguy cơ làm giảm hấp thu canxi. Cho nên nếu mà chúng ta uống cái liều canxi mà từ 500mg nguyên tố là một lần á, thì mọi người buộc phải tách cả magie và canxi ra, không được dùng chung với cái này nha. Bởi vì hai này nó kỵ nhau, thì khi mà chúng ta uống vậy bằng hình chung là chúng ta mất tác dụng của cái viên vi chất bổ sung đó. Những cái thuốc kháng sinh ví dụ như là cái tetracycline hoặc là cái nhóm là ciprofloxacin, norfloxacin, fluoroquinolone, thì tất cả những cái nhóm kháng sinh này, những cái loại kháng sinh này khi mà chúng ta uống canxi cùng lúc với nó thì nó sẽ giảm hiệu lực thuốc của thuốc kháng sinh, nên cũng phải uống cách ra. Thế thì những kháng sinh này sẽ được chỉ định trong những tình trạng mà bị viêm nhiễm, bị cảm, bị đau, bị chấn thương gì đó không biết, tổn thương gì đó, tất cả các vấn đề liên quan đến là viêm nhiễm tổn thương thì hầu hết là đôi khi là trong các toa thuốc là sẽ cho. Thì mọi người xem kỹ cái toa thuốc ha. Thuốc tuyến giáp cái levothyroxine nó uống vô để làm chi? Để nó bổ sung các hormone tuyến giáp, thì chúng ta uống nó chung với canxi thì nó sẽ giảm hấp thu của tuyến giáp, và thậm chí là nó ức chế hấp thu canxi nữa. Nên là nhiều khi chúng ta uống cái thuốc tuyến giáp để làm chi? Chúng ta tăng cường cái hormone tuyến giáp để giúp cho nó điều hòa các cái hoạt động cơ bản về nhịp tim, về tiêu hóa, về thần kinh, về não bộ, về vân vân các vấn đề khác về chức năng của tuyến giáp, mà chúng ta uống chung với canxi thì nó giảm hấp thu cái này, cái nồng độ hormone giáp trong cơ thể nó rất là kém, nên dẫn đến tình trạng là cơ thể chúng ta cảm thấy rất là mệt mỏi, thậm chí là cái canxi nó hấp thu cũng không cao luôn. Dược sĩ cũng gặp thi thoảng thôi, ít, thì hầu hết là các bệnh nhân khi mà được bác sĩ kê thuốc hướng dẫn thì bác sĩ đã có dẫn rồi, nhưng mà nhiều khi chúng ta về chúng ta bổ sung vi chất nó nhiều thứ quá, nên mình ngại uống cùng lúc, mình đổi cái giờ uống, hoặc là nó quên, hoặc là đôi khi là chúng ta bị sơ sót hay như thế nào đó. Thì gặp rất là nhiều trường hợp là nhau nhiều cô bác là uống những cái thuốc tuyến giáp, uống mãi luôn mà không kiểm soát được cái nồng độ TH là hormone của tuyến cận giáp, thì hỏi ra thì mọi người đang uống cùng với cái canxi mỗi sáng luôn. Cho nên mọi người phải thay đổi cái giờ uống thôi là chúng ta sẽ kiểm soát được ngay. Tóm lại thì mọi người đang thuộc cái nhóm có cần phải bổ sung canxi không? Thế thì nếu còn đi xét nghiệm thì xét nghiệm cái gì mới thật sự có giá trị? Thì thật ra cái nhóm nguy cơ cao thì trong phần 1 cũng có nói rồi, chị sẽ nhắc lại ở phần 2 này là ở những phụ nữ mà từ 35 tuổi trở lên, cái đỉnh mật độ khoáng xương nó sẽ qua cái giai đoạn này và bắt đầu nó mất xương 0,5% một năm. Đối với những cái lứa tuổi này thì mọi người cần phải theo sát cái chế độ ăn và tập luyện thể dục thể thao đồ thêm, bổ sung vi chất sớm để ngăn ngừa tình trạng loãng xương. Hoặc là những phụ nữ sau sinh, mỗi năm chúng ta sẽ mất dần 1-2% của mật độ khoáng xương. Còn phụ nữ tiền mãn kinh và sau mãn kinh, bởi vì sự sụt giảm của estrogen nên cái tỷ lệ mất xương thậm chí rất là nhanh, cứ mỗi năm thậm chí có mất lên tới 2% một năm nữa. Thì bây giờ 10 năm mọi người mất bao nhiêu rồi? 20% của mật độ khoáng xương là một con số không hề nhỏ luôn. Và những người đang phải dùng thuốc corticoid đường dài, nhóm thuốc này nó sẽ làm chúng ta tăng hủy xương trực tiếp. Những người mà bệnh lý về thận thì chúng ta không có bổ sung protein được thì nó cũng ảnh hưởng đến cấu trúc xương luôn. Thận cũng không chuyển hóa được vitamin D sang dạng hoạt động, thì chúng ta uống bổ sung canxi nó đâu hấp thu đâu. Những người mà không có ra nắng, làm việc văn phòng ở trong nhà cả ngày hoặc làm việc ca đêm đó, về ban ngày mình ngủ mất tiêu rồi. Hoặc là những người có bệnh tiêu hóa mãn tính, viêm đại tràng nè, bệnh celiac nè, bệnh trào ngược dạ thực quản nè, vân vân nè, những cái bệnh liên quan đến đường tiêu hóa thì hầu hết là hấp thu khoáng chất rất là kém. Thế thì nếu mà cô bác chị thuộc trong những nhóm này thì mọi người sẽ cần phải làm cái gì để kiểm tra chúng ta có bị mất khoáng canxi hoặc là bị thiếu canxi không? Mình đã nói phần 1 với cô bác chị, chúng ta đừng có dựa vào xét nghiệm canxi máu, thì chúng ta có thể làm các xét nghiệm là 25 OH vitamin D. Đó, cái xét nghiệm này để kiểm tra là kiểm tra xem cái lượng cái kho dự trữ vitamin D trong cơ thể mình nó có hay không. Nếu mình thấp thì cho dù mình ăn uống thế nào, mình bổ sung canxi nó cũng đâu hấp thụ đâu. Cái đã xét nghiệm đầu tiên là 25 OH vitamin D ha. Rồi mình có thể thác những vi chất. Thật ra những cái xét nghiệm vi chất này là để an toàn, để mình muốn mình có thể là kiểm tra để mình biết bổ sung cho nó đúng chứ trong danh sách các cái xét nghiệm cơ bản thì không phải nó là chiếc xét nghiệm vi chất là chuyên sâu, đó là cái xét nghiệm mà chúng ta yêu cầu, chứ thật ra trong cái danh sách khám thì bác sĩ sẽ không cho xét nghiệm cái này đâu nha. Cái thứ hai là xét nghiệm hormone PTH nè. Đây là hormone của tuyến cận giáp, thì kiểm tra xem nếu mà nó cao hoài thì cơ thể chúng ta là sẽ liên tục rút xương từ canxi
Cho nên là dấu hiệu đây là một dấu hiệu rất là nguy hiểm. Những cái trường hợp mà bị sỏi thận mà cứ tái đi tái lại liên tục á, thì hầu hết bác sĩ sẽ cho kiểm tra cái này nè. Tại vì sỏi thận á, là do sao? Cái canxi, cái nồng độ beta này nó cứ cao hoài nên nó kéo canxi từ trong xương ra, kéo liên tục, nó đẩy cái nồng độ canxi trong máu cao, xong máu đưa xuống thận chúng ta kết tinh với những cái oxalat, những cái phosphor táp thu tại thận đó, hình thành nên những cái sỏi thận đó. Cho nên là tái phát sỏi thận liên tục thì hầu hết là sẽ đi kiểm tra cái này. Rồi kiểm tra xem cái phosphor, cái vi chất phosphor và cái magie trong máu, hai cái này nữa cô bác anh chị ạ. Cái phosphor và cái magie này để đánh giá xem cái tỷ lệ cân bằng khoáng chất. Nhưng mà xin nhắc lại là cái này là sẽ ít xét nghiệm lắm nha, hầu hết đây là yêu cầu của bệnh nhân hoặc là chúng ta đi khám tự do bên ngoài. Thật ra thì trong các cái bệnh viện á, thì những bệnh viện công, những bệnh viện mà bác sĩ người ta làm chuyên môn sâu, hoặc thật ra thì trong những cái bệnh viện mà gọi là tuyến đầu, hoặc là những bác sĩ mà họ không có nhập vào cái mục tiêu là làm thương mại á, thì hầu hết là những cái xét nghiệm này là mọi người sẽ tự yêu cầu mọi người đi bệnh viện tư thôi, chứ còn bệnh viện công ít lắm. Thường người ta đánh giá bệnh rồi chỉ định bệnh để hạn chế tốn kém cho bệnh nhân đó. Rồi thêm một cái nữa là chúng ta có thể đo cái mật độ khoáng xương, cái đề xa phần 1 bác sĩ có nói rồi đó mọi người ạ, cái đề xa này. Đấy, đo cái này để làm chi? Để chúng ta có thể kiểm tra xem những cái yếu tố nguy cơ. Không nhất thiết là phải đợi đến 65 tuổi mới đo đâu. Chúng ta đo cột sống thắt lưng và cái xương cổ, cái vùng đùi này nè và thắt lưng này nè. Đó, thì nếu mà cô bác chị nào có cái chỉ định mà từng chụp CT bụng vì bệnh gì khác, bệnh liên quan đến gan, đến mật, sỏi thận á, thì mọi người hỏi bác sĩ xem là có thể đánh giá cái thân đốt sống luôn không, tiện mà chính xác hơn, mà tiết kiệm hơn, đỡ phải tốn tiền đi chụp đề xa thêm. Kết luận lại một cái hành trình 2 chuỗi video vừa rồi thì nó không đơn giản là việc chúng ta bổ sung canxi qua cái viên thuốc nào, loại nào là tốt. Mình giờ sẽ muốn là các bác chị có cái nhìn tổng quan hơn về việc bổ sung vi chất. Và có một cái tình huống thế này là có một lần á, thì dược sĩ có ghé thăm một bác lớn tuổi là bà ngoại của bạn mình ở quê, vùng quê á, ở ngoài Huế. Thì bác đó năm nay là hơn 70 tuổi rồi, thì bác vẫn ra vườn hái rau mỗi sáng luôn. Bác vẫn đi chợ, bác thậm chí đi xe đạp nữa đấy. Rồi bác ăn cơm nhà nấu với cá, tại vì khu vực đó gần cái người ta ở đó không gọi là ở đó thì không có sông, nhưng mà lại gần biển, nhưng mà lại có những cái ao, người ta không gọi là dùng cái đầm hay cái gì á, dùng cái từ gì họ có nuôi tôm đó nữa, thì ăn với cá, cá đánh bắt ở đó lên, rồi rau thì tự trồng ở nhà. Và bác thì hạn chế uống cái canxi, bác đâu có ở quê mà đâu có bổ sung vi chất bao giờ, cũng không có mua canxi gì uống vô tội vạ đâu, và cũng không bao giờ đi đo mật độ khoáng xương trơn á. Nhưng mà đi đứng nhanh và làm việc nó rất là dứt khoát luôn, thậm chí là cảm thấy là cái việc nhà một tay bác lo hết cho các con cháu trong nhà, thì vì ai cũng có công ăn việc làm riêng hết đó. Thì dược sĩ có về thăm, về chơi thì sẵn là về thăm bác luôn, tại vì bác gọi bằng bà rất là quý đó. Thì mà thấy như vậy thì mọi người sẽ hiểu được là những người cô bác ở lớn tuổi. Dược sĩ cũng từng ngồi nghĩ là tại sao bà mà ngày xưa mẹ của dược sĩ mới có 60 tuổi là bà đã bị té, là bà bị huyết áp cao, rồi bà bị gãy xương, rồi bà không có đi lại bình thường như người ta được đó. Thì trong khi bác đây ngoài 70 luôn mà làm việc phà phà cứ như là con gái, thậm chí là nhiều bạn tầm tuổi dược sĩ hoặc là nhỏ hơn, ở phòng khám của dược sĩ gặp nhiều bạn có mới 30, 31 thôi đấy, mà bác nhìn bạn không có biết năng lực nào hết trơn, không có năng lượng sống luôn á, cảm thấy rất là oải, rất là mệt, ngày nghỉ thì chỉ có nằm phịch đó cả ngày, ngủ cả ngày luôn. Cho nên là và bác đó đang làm đúng gần như tất cả mọi thứ mà gọi là khoa học người ta đang chứng minh một cái điều là thực phẩm tươi từ đất vườn đầy khoáng, rồi ngày nào cũng phải ra nắng đó, rồi tập những cái vận động chịu lực tự nhiên từ cái công việc đồng áng hàng ngày nè. Ngủ rất là sớm, 8 giờ lên giường ngủ mất tiêu rồi, đâu có stress gì đâu đó. Nhưng không phải ai cũng có thể có một cuộc sống như bà, đúng không? Cuộc sống hiện đại, đặc biệt là những ai mà sống thành thị thì những cái điều đó phải gọi là không cho phép làm điều đó. Thế thì canxi rõ ràng là chúng ta không thiếu người, chúng ta bổ sung cũng không thiếu nhiều loại trên thị trường, đúng không? Nhưng mà chúng ta uống như thế nào để cho đúng cách, từ cái con đường từ miệng chúng ta uống vào cho đến xương thì nó sẽ qua 4 cửa ải. Thì đầu tiên là dạ dày có đủ axit để giải phóng canxi không, ruột của mình có đủ vitamin D, có đủ magie, có đủ những cái hệ vi sinh vật khỏe mạnh để có thể hấp thu không, rồi có thể hấp thu được rồi thì cái K2 nó có đủ để nó có thể dẫn được cái canxi đó vào trong xương không, thay vì nó đi vào mạch máu đó. Thế thì và xương chúng ta thì nó có được kích thích bởi cái vấn đề là vận động, đủ protein, đủ đạm á, và chúng ta có ngủ đủ giấc hay không
Đó, thì tất cả những cái này nó đi từ nền tảng lên, từ việc chúng ta ăn thực phẩm tươi, từ việc chúng ta có tiếp xúc ánh nắng hay không, chúng ta có vận động đều đặn, chúng ta có ngủ, bớt stress, hoặc là nếu mà bổ sung viên uống thì chúng ta có chọn đúng liều, có người hướng dẫn chưa, uống đúng thời điểm chưa nữa, rồi có kết hợp với các vi chất đi kèm theo, ví dụ có kết hợp D3, magie, K2 đi kèm hay không. Rồi khi mà bổ sung thì chúng ta liệu đã kiểm tra các cái chỉ số cần thiết chưa, trong một nhóm nguy cơ hay không, để biết bổ sung sớm. Thì mọi người rõ ràng phải hiểu là sức khỏe chúng ta nó đâu có đến từ việc mà chúng ta mua cái loại viên uống xịn hay tốt, hay là hàng xịn, hàng nước ngoài gì sắp về đâu, nhưng mà chúng ta hiểu đúng thì sẽ giúp chúng ta đưa ra mỗi cái lựa chọn mỗi ngày thì nó sẽ có ý nghĩa hơn rất là nhiều. Thế thì nếu mà video này có ích và giúp ích được cho mọi người thì mọi người có thể bình luận canxi để Dược Sĩ biết là mọi người đã nghe hết cái video này, và mọi người nhấn follow kênh Dược Sĩ để mọi người cập nhật thêm các cái vấn đề liên quan đến sức khỏe, đến vi chất, đến lối sống, đến ăn uống, dinh dưỡng, làm sao để chúng ta có một cái nền tảng sức khỏe tốt nhất, chứ không phải phụ thuộc vào việc mà chúng ta uống thực phẩm chức năng, thuốc bổ, hay là chúng ta đi thăm bác sĩ thường xuyên hơn nha. Và cuối cùng là sẽ hẹn mọi người vào cái video ở cái tập tiếp theo trong cái hành trình sống khỏe, và video mỗi ngày Dược Sĩ lên trên kênh mỗi ngày nha, và những cái video mà Dược Sĩ upload lên kênh mỗi ngày ạ. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Dược Sĩ và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kiến thức sức khỏe mới nhất.